Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Duy SJ Vlog nha. Mình là Duy, hiện mình đang sinh sống và làm việc tại thành phố San Jose. Thì mình kính chúc các bạn một ngày bình an, hạnh phúc, vui vẻ. Thì hôm nay cùng mình làm món hoành thánh súp nha. Thì trước tiên thì mình sẽ làm hoành thánh. Ở đây là mình có thịt heo xay, mình mua 3,5 đồng một pound, mà mình mua gần 2 pound. Một pound là cũng 2 pound là gần 1 kg á. Ở đây là mình có tôm bóc vỏ, thì mình mua một bịch tôm là 18 đồng thì mình xài nửa bịch thôi, rồi mình rã đông ra. Gói hoành thánh thì lá hoành thánh là 5 đồng một shop, là 100 lá. Thì hoành thánh là mình mua loại này nha, mình cũng không rành mấy cái lá hoành thánh đó, mà mình thấy cái màu này nó đẹp á, cho nên mình lấy. Bây giờ là mình sẽ cắt tôm trước. Mình cắt nhỏ tôm ra. Mình đừng có xay nát tôm nha, mình cắt nhỏ đó thôi, mình đừng có cắt nhỏ vừa thôi, đừng có cắt nát quá, để mình trộn với thịt á. Cái này là hoành thánh tôm thịt. Thì mình xin được chia sẻ nội dung chính của kênh mình là mình làm về vlog cá nhân của mình, và gia đình mình. Đặc biệt là sở thích của mình là nấu ăn nha. Thì các bạn nào có yêu thích nấu ăn thì cùng mình vào bếp nhé. Mình là đầu bếp gia đình thôi, chứ mình không phải đầu bếp chuyên nghiệp đâu. Mình sẽ cắt nhỏ tôm ra rồi mình trộn đây luôn, trộn vô thịt. Cả nhà mình có thích món hoành thánh không ta? Món này thì mình cũng thường hay làm. Tại cái món này mình để được ở trong tủ lạnh á, mình cứ làm sẵn rồi mình để vô tủ lạnh ngăn đông, ăn dần. Mình không cần phải ăn hết là trong một bữa. Cái hoành thánh này mình có thể làm hoành thánh súp ăn với mì, hoặc là mình có thể chiên giòn cho mấy đứa nhỏ nó ăn. Mấy đứa nhỏ nó cũng thích ăn chiên. Có ở đứng trong nhà bếp là nơi mình thấy thoải mái chia sẻ nhất thôi. Mình đi ra ngoài chợ á, mình mua thịt, mua tôm nè, nhưng mà mình không dám quay, tại ở đó nhiều người Việt Nam á, mình ngại. Rồi bây giờ mình trộn cái thịt này nha. Thì mình sẽ bỏ 2 quả trứng vô.
xong rồi mình bỏ 2 muỗng nêm, 2 muỗng đầy rồi mình trộn thôi. Hạt nêm là mình xài của Dasida, thương hiệu này của Hàn Quốc nha. Mình thấy cái loại này là nấu ăn là ngon, nó hợp khẩu vị với mình nhất á. Đúng là nhà hàng hay là đầu bếp chuyên nghiệp người ta làm á, là người ta sẽ có cái máy đánh thịt lên, người ta sẽ trộn thịt bằng cái máy đánh thịt. Còn mình không có thì mình cứ đánh tay thôi, đánh lâu xíu thôi, sẽ đánh tơi cái đánh ra nó đều ra, quét cái trứng vô. Mình cho thêm xíu tiêu vô nha. Tiêu này là mình không có ngon bằng tiêu ở Việt Nam, tại tiêu xay sẵn đó. Mà nó tiện cho mình, tại mình là người bận rộn á, mình không có nhiều thời gian, tại mình đi làm đêm rồi ban ngày có khi phải trông con. Giống như là hôm nay nè, là con trai mình ở nhà, mình phải trông, mình chờ nó đi ngủ được xíu rồi mình mới dám quay video. Mình cứ đánh, mình cứ trộn, mình cứ quét nhiều vào là nó sẽ kết dính lại nha. Nếu như mà mình làm mà mình ăn liền á, mình không cất tủ lạnh á, thì mình có thể cho xíu nước mắm vô để cho nó thơm cái mùi thịt heo lên. Nhưng mà tại vì mình làm mình cất tủ lạnh ăn dần á, nên mình sẽ không cho nước mắm, mình chỉ cho bột nêm thôi. Mình thấy bột nêm gia vị nó cũng đầy đủ rồi, chỉ thiếu nước hương vị nước mắm thôi. Mình thì ở Mỹ được 8 năm rồi, mình có anh đây năm 2017 tới giờ thì mới ổn định được xíu, mình mới chia sẻ được cuộc sống của mình cho mọi người cùng biết về đất nước Mỹ, về cuộc sống Mỹ. Nếu sau này mình có đi chơi đâu thì mình sẽ quay cho các bạn cùng xem. Đó, mình thấy nó dính rồi đó, đặc hơn rồi đó. Chỉ cần cho nó kết dính lại là mình gói được rồi. Quan trọng là đánh đều tay là nó sẽ đều. Món này cũng dễ mà lại rẻ nữa. Thịt xay, tôm. Thịt xay là mình cho là 6 đồng đi, 6 đồng. Tôm là mình mua một bịch là 18 đồng, mình xài nửa bịch là mình tính 10 đồng đi. Còn hai cái này 10 đồng nữa là khoảng 26 đồng, 25-26 đồng. Là mình không biết là gói được bao nhiêu cái đó, mình cứ gói thử đi. Mình cũng không rằng mình cũng không biết chắc là mình gói được bao nhiêu cái, cho nên mình cứ gói rồi mình sẽ đếm sau. Mình thấy nó dính rồi đó. Cái thịt heo này á là mình sẽ xài
30% là mỡ, 70% là nạc. 30% mỡ. Rồi mình bắt đầu có luôn nha. Mình có chuẩn bị mấy cái hộp rồi mình bỏ vô nè. Mình gói còn thánh mình gói đơn giản đó, mình cứ cho vô giữa nè, mình gấp nó xéo vô rồi mình bóp rồi nó dẹp dẹp như nè là được. Cho hơi nhiều để mình rửa tay đó. Cứ cho một miếng tôm, một miếng thịt vô là thành một cái. Lúc mà mình mới có sang Mỹ á, mình chia sẻ cùng câu chuyện của mình. Lúc mà mình mới sang Mỹ á, thì cái công việc đầu tiên mà mình làm là mình làm ở nhà hàng giống như là nhà hàng gia đình á, mà nó có cả tổ chức sự kiện tiệc cưới nữa. Mình làm ở đó cũng được 4 năm. Thì 2017 tới 2021 là dịch Covid, thì sau dịch là nhà hàng đó cũng đóng cửa, cho nên mình mới đổi công việc mới. Mà lúc mình làm ở nhà hàng á, thì mình cũng mình chỉ được gói hoành thánh thôi, chứ mình không có được làm cái thịt này đâu. Cái thịt này là nhà hàng cũng giữ bí mật lắm. Lúc đó thì cứ cố gắng mình đi làm thôi. Để đây cho mọi người nhìn thấy nha. Mình gói cho nhà mình ăn á, nên mình cứ gói đầy đầy vào, không cần phải nhét tay đâu. Mình gói đầy á, cái cục hoành thánh nó cũng căng tròn lên, nhìn nó đẹp hơn. Mình luộc nó lên nó cũng đẹp hơn đó. Ở trong đây á, mình có đánh trứng vô á, thì mình cái gói hoành thánh của mình á, mình bóp vô là nó sẽ dính lại với nhau à. Mình nấu nó không có bị bung ra. Các bạn cũng vậy, nếu mà ai mà có gia đình á, mình cũng nên thường xuyên vào bếp nấu cho vợ, nấu cho chồng ăn, hoặc là chồng nấu cho vợ ăn, thì mình ăn uống chung với nhau vậy á, thì cuộc sống mình sẽ hạnh phúc hơn nhiều. Ồ, cái lá hoành thánh này nó tốt ghê á, mình gói nó không có bị rách. Bình thường nhiều khi mình gói mấy cái thương hiệu khác á, tại cái thương hiệu này lần đầu tiên mình xài, mà mình xài loại này á, mình thấy tốt, mới lần đầu mình xài. Ai hỏi mình qua Mỹ lâu vậy rồi tiếng Anh sao, thì mình cũng nói là cứ chỉ biết yes no ok thôi, còn ai nói gì thì mình cười, cứ cười thôi. Còn người ta buồn thì mình buồn, người ta nói chuyện mình mà quan trọng là cái tâm trạng của người ta lúc đó thôi. Mà người ta buồn thì mình buồn theo.
Quan trọng là cái cách mình lắng nghe người ta thôi, mình chia sẻ với người ta, còn người ta vui thì mình cười chung. Có nhiều câu chuyện á, mình đi làm nhiều câu chuyện người ta kể mình cũng chả hiểu gì mấy, mình cũng cười thôi. Cái hộp này là mình bọc ni lông nó dài xíu, mình đắp nó lên là mình được thêm một lớp nữa cách ly. Mình cứ đông vô hộp vậy là mình bỏ tủ lạnh ngăn đông là mình sẽ ăn được hơn 1 tuần á. Bỏ đông đáng. Mình chả biết gói sao cho nó đẹp đâu, mình cứ bóp đại vô là nó thành hoành thánh thôi, chứ mình không có kỹ thuật gói đẹp đâu. Hồi xưa mình làm nhà hàng á, thì nó cũng có món hoành thánh cũng ngon lắm, nhưng mà nó không phải là cái signature tiệm á, cho nên 1 tuần thì nó gói khoảng 1.000 cái thôi, nó không nhiều đâu. Cứ 1 phần vậy thì nó bán là 10 cục, 10 cái hoành thánh. Mình nhớ là năm trước khi mình nghỉ á, thì hình như là 16 đồng á, tô á, là năm 2021. Nếu bạn mình muốn mình chia sẻ câu chuyện gì á thì bạn có thể comment bên dưới giúp mình nha. Mình có thể chia sẻ ở trong những video tới cho các bạn xem, cho các bạn nghe những điều thú vị ở Mỹ. Mình thấy mình đến Mỹ là mình rất may mắn luôn, rất may mắn luôn. Mình mới được sống ở đất nước quá nhiều cơ hội cho những người trẻ, nhưng mà trong đó không có cơ hội cho mình. Tại mình cứ có cái luồng quay của cuộc sống á, thì mình cứ đi làm rồi về rồi gia đình thôi, mình cũng không, nhưng mà mình vẫn rất là thích, mình thích cái khí hậu ở San Jose. Mát lạnh 4 mùa trong năm, có mùa hè thì hơi nóng một xíu ban ngày thôi, nhưng mà ban đêm á, thì nó vẫn mát lạnh cho mình dễ ngủ. Cái bóp đại cũng không đẹp lắm. Trời ơi, con trai mình nó dậy rồi, bắt đầu nó quậy rồi. Hy vọng là cho bố làm hết cái video nha con. Mình sẽ để lên 3 lớp, một cái hộp 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, từ 16 tới 20 cái một sấp. Mình cũng không biết là số lượng bao nhiêu đây thì mình gói được bao nhiêu cái, cho nên mình mua 2 sấp là 200 lá.
Mà mình thấy cái lá này nè, cái màu nó vừa đẹp, cái màu nó vừa đẹp mà cái lá nó lại dai nữa. Danny, please, please. Còn mình nó ra phá cái cái cây chống camera. Can you turn off it? Can you turn it off, please? Con trai mình tên là Bailey nha, cũng được 3 tuổi rồi, mới vừa sinh nhật như 2 tuần trước. 2 tuần trước. Oh, the crack. Yeah, it's the crack. Chơi đồ chơi của nó. Mình cứ kiếm mấy cái tập đầu tiên mà mình làm video á, mình sẽ kiếm sẽ làm một cái series những cái món ăn mà đơn giản mà ít tốn chi phí á. Mình thấy cái này nó cũng rẻ, ăn được nhiều. Mà cái món này cũng nhiều người thích nữa, dễ ăn. Lúc mà mình ở Việt Nam á, thì gia đình mình là không có cái văn hóa là ăn uống phải ăn chung với nhau. Nhưng mà từ lúc mình lấy vợ mình á thì mình thấy rất là hay luôn, là gia đình vợ mình đó thường đó thì ăn uống là tới giờ ăn là phải cả nhà ra ngồi ăn chung với nhau, quây quần nói chuyện. Mình cũng thấy cái đó rất là hay. Mà mình thấy cái đó bây giờ thì mình thấy đa phần bây giờ là các bạn trẻ bây giờ là cũng vì công việc á, mỗi người đi làm một giờ khác nhau nữa, cho nên cũng khó. Mình với vợ mình cũng vậy. Thì sẽ dẹp những cái tên. Thì mình làm đêm còn vợ mình làm ban ngày. Có thời gian ăn uống chung với anh là ăn uống chung với nhau. Rồi những ngày nghỉ chung với nhau. Mình phải chạy ra mình ngó điện thoại coi mình bấm quay chưa. Nãy giờ mà mình chưa bấm quay chắc mình phải ra chợ mình mua thêm thịt với lại tôm nữa. Mình đang tập làm cho nên mình tập quay bằng điện thoại thôi, cứ tập. Hoặc có thể là các bạn muốn mình làm món gì á thì các bạn comment dưới nha, mình sẽ làm theo phong cách của mình. Mình không phải đầu bếp chuyên nghiệp đâu, nhưng mà món nào mình cũng có thể làm ra đó. Tại bây giờ xã hội phát triển á, cái gì cũng có người chia sẻ trên mạng hết rồi.
mình quan trọng là mình học theo ai. Thường á thì mình sẽ nghĩ sao mình làm vậy à, mình cứ đi ăn ở ngoài á, xong rồi mình cứ nghĩ là ở trong đó có những cái gì rồi mình cứ tự chọn vô thôi. Belly Cú. Ôi chờ anh trai lại quậy ba. Ủa phải 100 miếng không ta? Tụi mình mới gói khoảng bây giờ mình mới để ý. Đằng sau cái gói này nó cũng có hướng dẫn nè, how to make wonton, nhưng mà mình sẽ không làm cho nó đâu, mỗi người một phong cách. Mình đoán là một shop này khoảng 70 cái thôi, không có 100 đâu. Làm được khoảng 70 cái rồi đó. Mình gói xong cái hoành thánh này nè, là những cái lá hoành thánh mà còn dư á thì mình sẽ phơi khô nó, phơi cho nó khô, xong rồi mình sẽ làm giống như là sợi mì vậy đó, ăn nó giống như sợi mì á. Mình bỏ vô súp hoành thánh mình ăn chung. Mà mình mà không phơi khô đó mà mình bỏ vô nấu chung với lại hoành thánh đó là nó sẽ bị nát nha. Mình phải phơi khô nó trước, nó cũng nhanh khô lắm, tiếng 2 tiếng là nó khô. Sắp xong rồi. Đổ. Mình xưa giờ đối với mình thì mình nghĩ là chắc con đường ngắn nhất đi tới hạnh phúc là thông qua bao tử. Nó thông qua bao tử thì mới tới trái tim, là con đường ngắn nhất rồi. Cho nên mình cứ ăn ngon, sống vui vẻ hạnh phúc. Rồi cho các bạn coi thành quả của mình nha. Mình đoán cái này là khoảng 100 cái đó, còn khoảng hơn 100 cái một xíu. Sẽ cắt cái này đi. Hey ơi, please, please, please.
sẽ phơi đã hoàn thành rồi đó. Bọc lại. Rồi mình cắt ngăn mát trước nha. Cắt ngăn mát trước. Yes. What? How about you done? You done? You broke it. You broke it. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình chế biến nước súp nha. Nước súp để mình ăn với Hoàng Thánh. Thì mình có mua ức gà. Mình sẽ hầm lấy nước ngọt của ức gà. Ức gà này là mình mua hết 5 đồng 40 cent, có để giá. Mình sẽ rửa ức gà qua với lại xíu muối xíu giấm nha. Tại mình cũng sợ nó làm đông lạnh á. Sẽ cho xíu giấm vô đây. Xíu muối. Rửa nó. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem theo dõi mình tới giờ phút này nha. Mình không có lời gì bằng lời cảm ơn cả. Mà dành thời gian để xem hết video của mình chắc cũng phải kiên nhẫn với mình lắm á. Rồi mình cho vô nồi mình hầm lấy nước luôn. Mình hầm nó khoảng 20 phút là mình sẽ có cái nước súp gà để mình ăn với lại Hoàng Thánh. Còn lại thì chờ khi nào vợ mình về thì mình sẽ chiên Hoàng Thánh cho vợ mình ăn. Rồi ngày mai thì vợ mình mang Hoàng Thánh đi làm ăn luôn. Vậy là 100 cái là dư sức. Nhà cũng chỉ có mình với vợ mình với lại 2 đứa nhỏ thôi. Còn có đứa con gái 5 tuổi nữa mà nó đang đi học. Lát nữa mình sẽ đi đón nó về. Thì có một cái quan niệm riêng của mình á, mình sẽ thường xuyên chia sẻ trên video của mình. Đó là mình mong muốn mọi gia đình trên thế giới này đều hạnh phúc. Mình nghĩ hạnh phúc á, là phải là hai người cùng xây dựng thì mới có hạnh phúc được, chứ một người xây dựng thì không thể nào mà có hạnh phúc được. Thì mình đồng hành với vợ mình á, mình cứ chia sẻ với vợ mình muốn làm cái gì thì vợ mình đều ủng hộ mình hết. Hoặc là cái gì khó chỗ nào rồi mình sẽ, cái điều quan trọng nhất đó trong gia đình thì mình nghĩ chắc là bữa cơm. Trong bữa cơm thì mình có thể dễ dàng cùng nhau chia sẻ hơn giữa hai vợ chồng hoặc là giữa ba mẹ với con cái. Mình
sẽ dễ dàng thân thiết với nhau hơn ở trong những bữa cơm gia đình. Rồi sau khi luộc thịt được 30 phút á, thì mình sẽ vớt thịt ra nha. Cái thịt này thì mình cắt ra rồi mình xào. Mình sẽ xào với lại nước tương với dầu hào. Mình để đây trước. Mình nêm luôn. Chỉ cần nêm bột nêm này thôi là mình thấy đủ vị rồi. Sẽ cho hai muỗng rưỡi bột nêm. Mình sẽ cho hoành thánh vô luôn. Mình đem lại cái nước đó. Chưa tan hết. Sẽ cho hoành thánh vô. Rồi mình nêm thêm xíu nước mắm nữa là vừa ăn. Cái này mình nấu khoảng 10 phút là nó chín à. Khoảng mình đoán là khoảng 5 tới 7 phút là nó cũng chín rồi. Thì khi mà hoành thánh nó chín á, thì nó sẽ nổi lên. Nó sẽ nổi lên mặt nước. Còn bây giờ nó chưa chín, nó chìm hết nè, bạn thấy không? Chìm. Khi nào nó chín á, hoành thánh nó nổi lên hết là mình lúc đó là mình ăn được. Ai muốn ăn hành lá hay ngò thì mình có thể cho vô thêm nha, tại do mình không ăn hành lá nên mình làm vậy. Rồi tiếp theo mọi người cùng mình làm nước chấm hoành thánh nha. Ăn hoành thánh mình phải có nước chấm mới ngon. Mình sẽ thấm dầu vô. Phi hành tím nha. Có phi hành tím. Nước chấm á, mình thích ăn cay cho nên mình sẽ phi miếng ớt vô. Đi rồi. Nhớ cho một xíu hắc xì dầu vô nha. Rồi nước tương mình xài sẽ là tam thái tử. Cho xíu nước tương vô. Mình sẽ cho một xíu dầu hào vô. Với một xíu tương ớt Chinsu nha. Mình xài tương ớt Chinsu. Mình quen ăn gia vị Việt Nam rồi. Đó, chỉ có vậy thôi. Rồi mình sẽ làm cái món nước chấm hoành thánh, cây cay
Rồi mình mời cả nhà thưởng thức của mình nha. Mình ăn thật đây. Mình sẽ chan nước sốt vô. Cay cay, tê tê. Rồi mình sợ phỏng quá. Ai thích vị ngọt ngọt đó thì mình có thể cho thêm đường vô nha. Mình thì không có nêm đường. Thường là mình không thích ăn chua, cho nên nó món nào mà nấu chua thì mình sẽ cho đường. Cái này là mình ăn thưởng thức cùng cả nhà nha, cùng mọi người nha. Rồi mình chờ vợ mình đi làm về rồi mình sẽ ăn thêm. Nước sốt này thêm tỏi nữa thì ngon hơn. Nóng quá. Bạn thấy rõ không? Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình tới giờ phút này nha. Nếu các bạn thấy hay thì các bạn ủng hộ cho mình. Mình chúc các bạn một ngày vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình. Bye bye. Hoành thánh này là mình chiên cho hai đứa nhỏ ăn nha. Hai đứa nhỏ rất là thích cái món hoành thánh chiên của mình luôn.